Ở video này, mình xin chia sẻ thiền định theo bí pháp cao đài. Tham thiền, tâm lý, huệ tâm khai. Luyện đạo, vận hành, tạo thánh thai. Nhập định, gom thần, minh trực giác. Thông công thiên, địa phục, Như Lai. Người tu hành, cần nhất là phép tham thiền, đặng tầm cái lý đạo cao siêu của tạo công đặt bày trên mấy cõi hư linh ngõ cho thấu triệt đến cả cội nguồn nguyên thủy. Không tham thiền, định trí, thì làm sao đoạt nổi thiên cơ, hiểu điều mắc mỏ cho được. Thế nên người tu hay người không tu, mà muốn hoát thông sự vật, tham cứu uyên nguyên, thì làm sao cũng phải tham thiền. Vả lại, đã sanh ra đứng làm người, mà nếu không hiểu biết cội nguồn nhân loại, ví như loài người bắt đầu, bởi đâu mà có làm chi, sao lại sanh rồi tử, tử rồi sanh, mà cứ mãi mãi, hoài hoài, vương vấn với bánh xe luân hồi của tạo hóa, vào chi chỗ trần ai cay nghiệt biển khổ, sông mê, để chịu mang lấy kiếp nặng nề, mà luống khổ tâm lao lực, sớm thảm, chiều phiền, trầy than, mài khóc. Nếu tự hỏi mình bao nhiêu vấn đề ấy, mà chẳng gia công nghiên cứu, tham khảo suy tầm cho tận cùng đáo để hầu trực giác được cái nguyên lý của đạo, thì há còn phương pháp nào khác nữa đâu. Vậy phương pháp ấy chính gọi là tham thiền đó. Không tham thiền, thì làm sao mở mang trí hóa, để đạt cho thấu cái lẽ hư vô huyền diệu. Nhưng phương pháp tham thiền rất là khó lắm. Trước hết, cần phải chủ cái tâm vào một tư tưởng nào cho cao thượng, rồi mới lấy cái tư tưởng thanh quan ấy mà nghĩ ngợi cho cùng, xét cho tột, thì huệ tâm tự phát, trực giác tự khai. Chừng ấy chân lý nó mới hiện bày ra một cách rõ ràng, minh bạch. Con người đã sẵn có cái thiên tánh đặc biệt của trời ban phú cho từ lúc mới đi đầu thai, rồi xuống ở thế gian này, lại cần phải mượn lấy xác phàm mà kinh nghiệm mọi lẽ của trần, để cho lần lần trở nên uyên bác, hầu tấn hóa mãi trên con đường đạo đức vậy. Vẫn biết thế gian là bể khổ, sông mê, nhưng chính thế gian lại mà một chốn học đường của muôn loài vạn vật. Nhờ học đường ấy mà muôn loài vạn vật mới mở mang trí hóa, sáng suốt tinh thần, để tấn bộ trên nấc thang cao thượng. Làm người là cần phải học hỏi, có học hỏi mới thông đạt, minh mẫn, mới biết lẽ dữ, điều lành, mới tường đường quấy, sự phải, mà tránh cho khỏi tội tình. Chớ nếu không học hỏi, thì điểm linh quan phải trở nên mê muội, mà người cam dốt nát ngu hèn. Bao nhiêu những món bày trò ở nơi trước mắt là bao nhiêu những bài học hay ho, hữu ích cho người, bất luận tốt hay xấu, bất cứ dữ hay lành, chi chi cũng có thể làm bài học được. Sự nào tốt đẹp cao siêu, thuần khiết, thì nên lấy đó mà làm mẫu mực để luyện trau, rèn đúc tinh thần. Việc nào xấu xa, hèn mạt bạo tàn, thì nên xem đó như tấm gương soi, để sửa đổi cải canh đức tánh. Cái bước đường lầm lạc đã trải ngày nay tức là cái bài học phòng ngừa khỏi vấp ngày mai. Trên đời nào có cái chi là vô ích bao giờ. Ích hay vô ích là chỉ tại nơi mình biết dùng hay không biết dùng đó mà thôi. Người tu hành tuy chẳng tầm chương trích cú, tuy không nấu sử, sôi kinh, mà cũng có thể rõ thông suốt cả cái lý của đời rất nên đúng đắn. Rõ thông như thế là nhờ nhập định, tham thiền, rồi được trực giác nơi tâm, thì tất nhiên trí huệ quang minh phát triển, mà giúp cho thần hồn lệ thấy, mau nghe, nên không học mà tự nhiên cũng biết. Không học mà biết là do nơi cái lương tri, lương năng nó phát lộ được trong tâm thần, làm cho cơ đạt thức phải khai minh sáng suốt. Vậy nên người tu cần nhất là phải tham thiền, có tham thiền mới nghĩ ngợi được đến lý thiên nhiên của cơ tạo hóa, mà thấu triệt cái bổn thể hư vô, rồi mới thấy rõ cuộc đời ấy chỉ là trường mộng ảo. Các vật đã la liệt khắp bày trên mặt địa cầu này, thì chẳng bao lâu nó thảy phải rã rời, dời đổi chẳng khác nào như mù tan, như sương rã, như khói tỏa, như mây bay. Nên cuộc đời nào có vững bền đâu, chỉ là một giấc huỳnh lương, một cơn hồ điệp. Bởi vậy, nên mới có câu, thế sự vạn ban đô thị giả. Biết vậy rồi tự nhiên con người mới gắn chí lập tâm, quyết phế bỏ cuộc giả hư, mà mong kiếm tầm nơi chân thật, hầu có thoát thân ra khỏi chốn mê đồ, trần khổ.
Nhưng hễ muốn tham thiền cho có kết quả, thì phải lo nhập định cho hẳn hoi. Nhập định là cốt để cho tâm thần an ổn, nghỉ ngợi, hầu có sửa mình, mà trừ khử các bệnh do trong cốt tủy và diệt xong cả mấy mối loạn của thất tình, lục dục khiến xuôi, khuấy rối đêm ngày, rồi gom các tư tưởng vào nơi khối óc, đừng cho nó tưởng nhớ bá vơ những điều không tốt, lại ráng gắng công tập luyện nó sao cho lần lần trở nên thuần túy tinh anh, mà phải nuôi cái tư tưởng ấy cho cao thượng, trọn lành mãi mãi, đừng để ngoại vật lẫn vào báo hại tâm hồn sao động. Được vậy rồi mới hồi quang phản chiếu nơi tâm, mà thấy cũng như không thấy, nghe cũng thể không nghe, biết cũng dường không biết, vạn sự thế gian đều không lưu ý vào chi hết tráo. Hễ nhập định đặng như vậy, thì tham thiền mới thấy kết quả tốt đẹp phi thường, vì mỗi khi tham thiền mà trầm tư mặc tưởng vào một vấn đề gì, thì các bộ phận, máy móc trong châu thân nó lần lần ngưng nghỉ bớt, mà để cho chân thần các con xuất ra khỏi xác theo làn tư tưởng lắng nghe cái lý thiên nhiên. Cũng có kẻ tham thiền mà bị điên cuồng, ngây ngần, ấy cũng tại tham thiền mà không nhập định cho an thần, rồi tưởng xét quá, làm cho xáo động tâm linh, nên ra đến thế. Nếu rủi bị vậy, thì chỉ phải tịnh an cho đúng, là tất sẽ hoàn phục lại ngay. Tóm tắt thiền định theo cao đài bí pháp. Trên thế giới ngày nay, năm 2004, thiền định đã được thực hành ở các chùa, nhà thờ, trường học, trại tù, vân vân, để làm giảm bớt sự căng thẳng hoặc để trị bệnh tâm thần. Tuy nhiên, mục đích chính vẫn là giúp cho nhân loại thoát cảnh sinh tử, luân hồi. Dựa vào một trong những quyển kinh cao đài, quyển Đại Thừa Chân Giáo, Hiền huynh Chiêu Tiên Vô Ảnh Lão đã tìm ra một phương cách thiền định rất giản dị, in thành sách mang tựa đề là Phá Mê Thiền, xuất bản vào cuối năm 2001. Trong bài tóm tắt này, những luận cứ đằng sau các bức tu tập sẽ không mang ra bàn thảo. Phương cách thiền định giản dị này gồm 4 cấp bậc. Bậc 1, luyện tinh hóa khí. 1.1, các bạn chuẩn bị như sau. Cứ ăn trước 4 giờ, uống nước thì không sao. Chọn một trong các tư thế ngồi như dưới đây. Tư thế ngồi trên ghế là dễ chịu nhất, tay phải để lên tay trái, rồi gác nhẹ lên đùi, hai ngón cái chạm khẽ vào nhau. Đầu và lưng thẳng, không nghiêng bên trái bên phải, không ngã trước ngã sau. Quay mặt về phương Bắc, mắt nhắm lại, nhưng hướng về ấn đường giữa hai chân mày. Miệng ngậm nhẹ, răng kề răng, đầu lưỡi cong lên chạm nóc vọng. 1.2, Pháp luân vận chuyển. Hít vào từ từ không ngưng nghỉ cho đầy bụng rồi đầy ngực. Thở ra cũng từ từ không ngưng nghỉ cho xẹp bụng rồi xẹp ngực. Làm như vậy khoảng 5 đến 10 phút. Việc thiền định có kết quả hay không tùy thuộc vào 3 điều kiện. 1. Sự bố hóa của ơn trên. 2. Căn cơ và tiền nghiệp của mình. Và 3. Sự tạo được tâm không trong lúc ngồi thiền. Phương pháp tạo tâm không dễ nhất là đọc khẩu khuyết, tức là nói thầm trong đầu. Hãy tưởng tượng như ý mình đang dẫn hơi thở, tâm thức nương nhau. Thí dụ, khi hít vào, nói thầm rằng, đưa khí chân dương lên ấn đường. Khi thở ra, nói thầm rằng, đưa khí chân dương vòng qua đơn điền, theo xương sống, đi lên đỉnh đầu. Trong không khí chúng ta đang thở có khí chân dương vốn chưa được khám phá bởi các nhà khoa học. Chính khí chân dương này đã nuôi dưỡng thánh thai dần và lớn lên trở thành chân thần vậy. 1.3, Thiền định. Thở bình thường trở lại, không từ từ chậm rãi nữa. Sang qua xớt lại giữa mắt và tai sau vài lần đọc khẩu khuyết, tiếp tục nói thầm trong đầu để giữ vững được tâm không. Thí dụ, khi sử dụng mắt, nói thầm rằng, hai mắt hướng về ấn đường để thấy, ngọn tâm đăng, từ ấn đường thuộc vào trong khoảng một lóng tay. Khi sử dụng tai, nói thầm rằng, hai tai hướng về đỉnh đầu để nghe, lý thiên nhiên, âm thanh từ trời. Giả vờ quên những gì thấy và nghe. Hình vẽ sau đây cho thấy sự sử dụng mắt và tai trong lúc thiền định. Người mới tập có thể ngồi trong vòng 25 đến 30 phút, dần dần tăng lên 45 đến 60 phút, hay lâu hơn,
nếu thấy cần, càng lâu càng tốt. 1.4 Xạ thiền. Từ từ mở mắt ra và quay về trạng thái bình thường, rồi chà hai tay và vuốt lên sống mũi độ 3 lần cho ấm. Chà hai tay và áp suất nóng lên đầu 3 lần, kéo trái tai 3 lần. Bóp cánh tay cho thư giãn, trái rồi phải. Bóp chân từ đùi xuống ngón, trái rồi phải, chà sát hai bàn chân. Xạ thiền luôn luôn áp dụng sau buổi ngồi thiền, kể cả luyện ở các cấp bậc cao. 1.5 Ấn chứng. Lúc mới tập, bạn có thể thấy một điểm sáng nhỏ trong óc, hoặc là một tia sáng. Bạn có thể nghe những âm thanh lạ trong óc như tiếng dí, hoặc tiếng ve. Lâu dần, bạn sẽ cảm thấy hiện tượng khí tụ trong lòng bàn tay, lòng bàn chân rần rần, ấm ấm. Sau đó khí lực này sẽ săn rút, chạy ngược về thân theo hai tay, hai chân, và được gọi là dòng khí lưu. Đồng thời, bạn cũng sẽ cảm thấy có luồng gió nhẹ phảng phất trên mỏ ác. Trong khoảng từ 3 đến 6 tháng, nếu bạn không có những cảm nhận này, thì rất có thể bạn đã thực hành sai lạc, hoặc có thể vì căn cơ tiền nghiệp, nên cần phải có thêm thời gian, 1 năm hay nhiều năm. Bậc 2. Luyện khí hóa thần. Dựa vào quyển Phá mê thiền, được biết sau vài năm thiền định ở cấp 1, hoặc cho đến khi bạn nghe được hai âm thanh trầm, từ ốc và từ tim, bạn có thể bước qua giai đoạn 2. Bấy giờ bạn không còn sử dụng chiếc ghế thường nữa, mà là chiếc ghế nằm nghiêng như ghế xếp. Như vậy có nghĩa là bạn không còn ngồi nữa, mà là nửa ngồi nửa nằm, với độ nghiêng 45 độ lúc mới tập, và bạn tiếp tục làm những động tác y như ngồi thiền. Tuy nhiên, ấn chứng trong giai đoạn này rất khác, khí lực sẽ tập trung và chạy vòng vòng ở bụng dưới, gọi là hiện tượng đạo chuyển. Sau nhiều năm luyện tập, vòng khí lực này có thể hoặc không thể di chuyển từ bụng dưới, hạ đơn điền, lên ngực, trung đơn điền, rồi lên đầu, đỉnh đầu, thượng đơn điền. Tác giả hiện đang hành thiền ở cấp bậc 1, nên không có kinh nghiệm gì ở cấp 2 này, sẽ viết thêm khi nào tới đó. Bậc 3. Luyện thần hường hư. Cũng dựa vào quyển sách trên, Đại Cương, khi vòng khí lực di chuyển lên đỉnh đầu, bạn có thể dùng ý ra lệnh cho chân thần đã thành hình trong bạn, rời khỏi xác thân. Chân thần này, tức là linh hồn giống như hình người của bạn, không khác gì chân thần của Phật tiên thánh thần có thể di chuyển khắp nơi theo ý muốn của bạn. Khi nhập xác về lại cõi trần, thì cũng cùng một phương cách mà thôi, dùng ý ra lệnh vậy. Ở cấp bậc này, bạn phải ăn chay trường, tuy nhiên, bạn có thể uống sữa, ăn bơ, ăn trứng, không có ngòi, hiển nhiên. Bậc 4. Luyện hư hường vô. Ở cấp bậc này thì chẳng còn gì để luyện, như Thượng Đế đã đích thân chỉ dạy trong một đàn cơ. Tiếp tục tu tập những gì ở cấp bậc 3,